Mình chào các bạn nha. Hôm nay mình về quê mình thấy có một cái bếp ga này các bạn, nó bị lửa yếu nha các bạn. Đó, mình đã để hết này như thế này, lửa rất là yếu luôn các bạn. À, các bạn thấy bên này này, mặc dù mình đã mở hết cỡ luôn này ha, lửa rất yếu. Mình hướng dẫn các bạn là sửa khắc phục nó nha các bạn. Tiên thì sửa các bạn khóa ga lại cho mình nha, đó an toàn nha các bạn. Rồi mình khóa ga hết ha, cài ra hết luôn. Rồi các bạn gỡ luôn cái phần bếp này thì còn mới nha các bạn, chưa có cũ ha, cũng mới 1-2 năm thôi. Cái phần này các bạn thấy nó chưa có bị reset nhiều. Này mình tháo hết luôn nha các bạn. Rồi, tháo hết ra luôn nha. Đó. Cái phần ốc này các bạn nó reset khá nhiều nên là hơi khó tháo nha các bạn. Rồi mình đã tháo được rồi, tương tự bên đây cũng vậy luôn nha các bạn nha các bạn. Đó. Rồi tháo được hết phần này rồi, các bạn lật ngược lại cho mình nha. Đó. Rồi các bạn sẽ thấy được, quan sát được hết những cái phần này ha. Mình sẽ gỡ tiếp, gỡ luôn cái cùm bên này. Cả hai bên thì bên này nó mạnh hơn, bên này nó yếu hơn ha. Bên này yếu hơn mình sẽ xử lý luôn cả hai luôn nha các bạn. Đó, nó lần đầu các bạn tháo nó hơi khó, cứng xíu nha các bạn. Tháo hết này ra luôn ha. Bên này các bạn mình dùng đầu vít này các bạn. Các bạn tháo hết cái cùm này ra cho mình. Rồi cái phần này ha, mình đã tháo được rồi nha các bạn. Thì nó không, ống ga này không có bị gì đâu ha, phần ống ga sẽ không có bị hư đâu nha các bạn. Mình sẽ xử lý ở cái phần cùm này thôi ha, cái điếu ga cũng không bị luôn. Đó, cái vấn đề là mình xử lý ở cụm này nha các bạn. Đó, nó chỉ bị hai cái cùm này thôi ha, và mình sẽ hướng dẫn các bạn xử lý. Đó các bạn thấy là cái phần này nó dơ này, đó cái lỗ nhỏ xíu ở đây là các bạn quan sát thấy ha, nó nghẹt ra ở cái đường đó nha các bạn. Các bạn nhớ để ý những cái ron này ha, khi lát nữa các bạn lắp vô thì nhớ đừng có quên nó ha, không ga nó sẽ bị xỉ ở đây nha các bạn. Rồi các bạn tháo luôn phần này cho mình nha. Cái hư cái này các bạn kêu thợ người ta sẽ không có xử lý cho mình đâu, thường người ta kêu mình thay không à, người ta không có thay cho mình ha. Thì các bạn mà tự làm tự sửa được ở nhà thì mình sẽ tiết kiệm được nha các bạn. Nó rất là đơn giản ha. Đó các bạn thấy này, những cái tang kim loại này nó dính đầy trong đây ha, đó rất là dơ luôn các bạn. Nhớ nha, các bạn nhớ là khi mình tháo ra thì lắp gắn vô cho đúng nha. Cẩn thận thì các bạn chụp hình lại nha các bạn, để khi mình ráp vô cho nó chính xác nha. Cái phần này phía này ha, nó phải đúng này. Đó. Rồi mình sẽ rút phần này ra luôn nha các bạn. Phần đó. Rồi các bạn vệ sinh sạch sẽ trong đây cho mình. Ở đây mình có chuẩn bị cái tăm bông sẵn này này các bạn. Các bạn vệ sinh sạch sẽ cho mình. Nếu có các bạn có xịt á thì các bạn xịt luôn ha, cho nó văng hết. Các bạn thấy nó rất là dơ. Cái phần này các bạn dùng đồ các bạn lau sạch sẽ đi nha các bạn. Đó. Đó, ga sẽ được đi qua cái ống này nha các bạn, phân bổ ha. Mình sẽ vệ sinh hết cái phần này luôn ha. Đó các bạn thấy nó kinh chưa, kinh khủng chưa. Rồi mình vệ sinh sạch sẽ những cái phần này là đảm bảo với các bạn luôn, ga sẽ ra đều, lửa sẽ lớn nha các bạn, chắc chắn luôn nè. Các bạn để ý cái kim này, đó khi nó đóng ga này, đóng cái kim này vô ha,
Đó, nó sẽ phân phối ra vào phía trong bếp để đốt cháy nha các bạn. Đó. Rồi xong khi mà đã vệ sinh sạch sẽ rồi ha, thì mình đóng trở lại thôi nha các bạn. Đó, những cái gì mà còn sót lại, còn dơ trong này thì các bạn thổi hết đi ha. Đó. Chỉ ở phần này thôi nha các bạn. Rồi mình gắn trở lại nha. Tương tự thì bên kia các bạn cũng làm y chang vậy cho mình nha. Là sẽ sửa khắc phục được luôn cái tình trạng là ga yếu nha các bạn. Rất nhiều thợ ha, người ta sẽ không sửa cho các bạn cái lỗi này. Mình đã gặp rất là nhiều rồi mà hầu hết là thợ không có sửa nha các bạn. Đó, đây đúng ra là để ngửa lên như vậy ha, và mình chỉ bạn nha các bạn. Rồi mình sẽ gắn trở lại nha. Mình quan sát thì cái phần điếu này nó còn ok nha các bạn, nó chưa có bị hư, cho nên mình cũng không có sửa tới cái phần đó luôn. Nên mình làm kỹ chút xíu nha các bạn. Nếu mà nhà có đồ xịt á thì các bạn xịt ở cái phần này ha, cho nó ra hết cái sạch cái tang đó các bạn. Chắc chắn luôn là sẽ được nha các bạn. Cho nên mình tự sửa và mình thấy là nó hiệu quả, chia sẻ với các bạn nha. Rồi tương tự thì bên đây các bạn cũng làm y chang vậy luôn nha các bạn. Này ha, thì các bạn nhét nó xuống là được ha. Cái con ốc ở ngoài đây này là nó gắn vô cái phần hai con ốc nàm ở đây nha, bắt vô cái phần này luôn nha các bạn. Ở đây nó có con ốc ha, thì các bạn để kéo lên chút xíu nha các bạn. Đó. Các bạn nhét cái phần ốc này vô là được. Đó. Bên này cũng vậy luôn ha. Thôi mình đã sửa xong rồi ha, mình gắn vô test này nha các bạn. Còn một lưu ý nữa, cái chỉnh gió này các bạn cứ để mức trung bình nhé. Đó, các bạn để mức trung bình là được ha. Rồi mình mở nha. Đó, các bạn thấy lửa nó đã lên rất là lớn này ha. Bên này cũng vậy này. Đó. Đó, các bạn thấy lửa lên cao và xanh này ha. Nấu vậy thì mới được, chứ còn mà hồi nãy mình thử đây các bạn, ngoài gió cho nên là các bạn thấy nó không được nhiều. Bây giờ mình sẽ mang vô bếp để các bạn nhìn thấy nó rõ hơn ha. Rồi các bạn, mình đã mở bếp này ha. Đó, các bạn thấy lửa nó lên rất là lớn luôn. Mình sở dĩ mình tắt đèn để các bạn thấy được cái ngọn lửa của nó lên rất là lớn rồi. Rồi mình chúc các bạn thành công nhé. Mình xin dừng video tại đây. Chào các bạn. Rồi bye bye các bạn.